Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ món xôi giò theo yêu cầu. Thì xôi giò mình nghĩ rất là khó làm, tại vì cái hạt xôi nó phải tơi ra, dẻo, mềm và bọc bên ngoài là cái lớp đậu xanh thật là mỏng. Nhưng mà Diễm làm theo cách này thì Diễm thấy rất là đơn giản, nhanh, không có mất nhiều thời gian, mà cái hạt xôi để sang ngày vẫn mềm dẻo lắm. Mình cùng vào bếp làm món xôi giò với Diễm nha. Mình sẽ bắt đầu với cái đậu xanh trước. Thì ở đây Diễm có 700ml nước, này là nhiệt độ phòng á, không nóng cũng không lạnh. Tiếp theo là Diễm có 300ml nước sôi, mình pha như vậy để tạo ra một cái nước ấm á, giúp cho đậu xanh của mình ngâm nó sẽ mau hơn. Thì ở đây Diễm có 200g đậu xanh, Diễm vo rửa cho sạch ha. Và bây giờ mình sẽ ngâm ở đây trong vòng 2 tiếng là mình dùng được. Còn nếu mà mình không muốn ngâm 2 tiếng, mình ngâm qua đêm cũng được, mà qua đêm thì nước mát ha. Sau 2 tiếng thì mình mang cái đậu xanh này đi, mình xả lại cho sạch nước. Thì cái đậu xanh mình ngâm 2 tiếng bằng nước ấm, nó nở ra trắng như vậy là nó đạt nè. Mình để ở đây cho nó ráo nước khoảng chừng 2-3 phút à. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái xửng hấp. Để hấp đậu xanh thì Diễm dùng cái xửng tre này có cái đường kính là 28cm. Diễm dùng cái tờ giấy nướng bánh mình cắt thành từng cái lỗ như vậy, giúp cho cái hơi nóng ở dưới nước nó bốc lên cho đậu xanh nó chín đều ha. Mình cho vào đậu xanh 1/2 muỗng cà phê muối, thì Diễm cân khoảng 2g á. Mình xóc lên cho thật là đều, rồi mình cho vào xửng mình hấp. Thì cái đậu xanh mà nấu xôi giò này mình phải hấp chứ mình không có nấu được, tại vì mình cần cái đậu nó khô ráo đó. Bắt một cái nồi nước lên bếp mình cho đậu xanh lên liền luôn, rồi mình mới bật bếp. Thì mình nấu cho cái nước này nó sôi. Khi mà nó sôi thì bắt đầu mình mới tính giờ. Thì tùy cái bếp của mình, cái bếp của Diễm nấu sôi rất là nhanh. Đó, mình thấy khi mà hơi nước nó bốc lên thiệt là nhiều như vậy thì bắt đầu mình hạ xuống cái lửa trung bình. Và từ lúc này mình hấp 10 phút thì cái đậu xanh Diễm thấy nó chín mềm rất là ngon. Nhưng mà mình cũng nên kiểm tra nha. Sau 10 phút thì Diễm mở ra, Diễm lấy đũa đó, Diễm xới xới lên. Và mình kiểm tra thì mình kiểm tra cái hạt đậu ở trên cùng mình bóp, mình thấy nó mềm, nó nhuyễn ra như vậy mịn luôn, thì cái đậu xanh của mình nó đã chín. Nhắc đậu xanh khỏi bếp thì Diễm dùng cây đũa đó, Diễm xới lên và mình để cho nó nguội ha, khoảng 15 phút tùy nhiệt độ nhà mình. Nhiệt độ nhà Diễm mát nên 15 phút là Diễm thấy nó đã nguội rồi. Khi mà đậu xanh nguội thì mình mang đi xay. Diễm dùng cái lưỡi dao bằng sắt Diễm xay thấy rất là tiện ha. Thì cái phần đậu xanh này cái cối Diễm nhỏ nên là Diễm chia ra làm 2 lần. Mình xay miễn sao là cái đậu của mình nó nhuyễn là được. Thì trong lúc xay mình nên xới lên tí xíu cho nó đều. Mình lưu ý là mình không nên xay lúc đậu nó còn nóng nha, tại vì nó dễ bị đặc đó. Đó, mình để ở đây cho nó tơi ra như vậy. Rồi bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần nếp. Về nếp thì Diễm sử dụng nếp cái hoa vàng, mình có 500g ha, mình vo rửa cho thật là sạch. Đây là cái hiệu nếp mà Diễm dùng nè. Thì Diễm nhớ lần đầu tiên mà Diễm được ăn cái xôi giò này là từ một người bạn, họ nấu bằng cái nếp cái hoa vàng, cái hạt xôi nó dẻo mềm rất là ngon và nó tròn trịa nữa đó. Còn nếu mà mình không có thì mình sử dụng nếp hạt dài thì Diễm thấy nó không có đẹp bằng. Mình cho nếp vô tô, sau đó mình cho vào 1 lít nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh. Ở đây Diễm có 1 muỗng cà phê đầy, bột nghệ thì khoảng 2g. Thì tùy mình thích nha, cái bột nghệ này giúp cho tạo màu. Và mình cho như vậy nó cũng không có mùi gì đâu, Diễm đã thử rồi, tại vì Diễm cũng không có thích cái mùi bột nghệ lắm. Mình để đây mình ngâm trong vòng 30 phút nha. Sau 30 phút thì mình xả lại cái nếp cho nó sạch cái bột nghệ. Lúc này thì cái nếp của mình nó có cái màu vàng nhạt rất là đẹp. Đó, mình xả cho kỹ ha. Nếp này thì cái màu vàng nó bám rất là chặt, nên mình không có lo là mình xả nhiều mà nó bị phai màu. Bây giờ mình để cho thiệt là ráo nước nha, khoảng 5 phút. Sau 5 phút thì Diễm lấy một cái chảo, Diễm cho nếp vào đây. Diễm nêm vào 1/2 muỗng cà phê muối thì khoảng 2g. Diễm thích xôi nó có cái vị béo, vì vậy Diễm dùng nước cốt dừa. Thì ở đây là coconut milk ha, cái hiệu này Diễm thấy ngon nè. Mình dùng 165ml là nguyên một cái hũ nhỏ này luôn. Mình trộn lên cho thật là đều và mình mang cái phần nếp này mình đi mình xào lên, giúp cho cái nước cốt dừa nó rút hết vào trong nếp, và hạt nếp mình để nguội nó vẫn mềm dẻo rất là ngon. Bật bếp lên thì Diễm để cái lửa lớn nhất nha, và mình đảo liên tục luôn.
Cái lúc mà bắt đầu nếp nó sôi á, thì mình thấy giống như là mình nghe nó kêu xèo xèo luôn á, nhưng mà không sao, mình cứ đảo cho tới khi nào mà mình thấy cái nước cốt dừa nó rút hết vô cái hạt nếp. Thì Diễm canh á, Diễm thấy khoảng 4 phút rưỡi á, tới 5 phút á. Khi mà mình thấy hạt nếp nó khô ráo hết như vậy thì mình nhắc khỏi bếp. Nhắc khỏi bếp thì mình cũng đảo nha, tại vì cái chảo nó còn nóng á, mình đảo để nó không có bị cháy ở bên dưới. Để Diễm quay gần cái hạt nếp cho mình thấy đó, rất là khô ráo ha, chứ mình không có nên để cho nước cốt dừa nó còn thấm nhiều thì cái hạt nếp mình nó bị nhão. Vậy đậu xanh á, thì Diễm chia ra làm hai như vậy. Cái chén nhỏ 100g này á, thì mình để mình dùng sau ha. Còn cái phần còn lại là 270g á, thì Diễm đổ hết vào trong cái chảo nếp luôn. Cho vào á, thì mình trộn lên cho đậu xanh nó thấm đều với cái phần nếp, và sau đó mình sẽ mang đi mình hấp. Đó, mình cứ trộn cho thiệt là đều thôi, như vậy. Cái xưởng hấp á, thì Diễm cũng dùng cái tờ giấy nướng bánh á, Diễm cắt lỗ, mình cắt cho cái thành nó cao cao ha, mình hấp cho nó dễ. Cho hết cái phần xôi này vào thì mình dùng cái đồ trộn á, mình tạo những cái rãnh giúp cho cái hơi nước nó bốc lên dễ dàng, thì cái nếp nó sẽ chín đều. Nước thật là sôi á, Diễm cho vào khoảng 6 cái lá dứa nha, giúp cho cái xôi của mình nó thơm hơn. Hấp xôi á, thì mình hấp ở cái lửa trung bình và trong vòng 20 phút á, thì Diễm thấy cái xôi nó chín mềm ngon. Nhưng mà cũng tùy cái bếp, cái xửng của mình nên kiểm tra ha. Kiểm tra cái hạt nếp nó chín chưa thì mình cứ lấy cái hạt nếp ở trên cùng nhất á, mình ăn. Nếu mà mình thấy nó dẻo mềm á, là nó đã chín đều rồi. Mình sẽ nhắc khỏi bếp và mình xới lên, mình để cho cái xôi này nó nguội bớt khoảng 1 phút á. Rồi sau đó mình lấy một cái mâm hay là một cái thau thiệt là to, nói chung là cái gì rộng cũng được. Mình múc nếp ra và bây giờ mình làm cho nó nguội và để cho cái hạt xôi nó tơi ra. Thì Diễm lấy đũa Diễm trộn như vậy nè, Diễm thấy nó nguội bớt rồi thì Diễm đeo ô tay vào á, và bắt đầu mình giò. Có thể như vậy nên mới gọi là xôi giò nè. Đó, mình cứ giò rồi mình giống như là mình sàn nó qua, không biết gọi là từ gì đó. Cứ làm như vậy thì cái hạt xôi nó sẽ tơi ra rất là ngon. Thì cái này mình kiểm tra mình thấy xôi nó đã rất là nguội ha, thì mình mới cho đường vào. Thì đường á, tùy mình thích ăn ngọt hay là ăn lạc thì Diễm cho 65g. Nếu mà mình thích ăn lạc thì mình cho 50g. Với lại cũng tùy mình ăn xôi giò chung với gì đó. Nếu mà mình ăn chung với chả đồ á, thì mình làm cho nó lạc hơn. Nếu mà mình ăn không thì mình làm cho nó ngọt. Đường á, khi mình cho vào á, mình trộn cho đều thì nó cũng hơi khó tan ha. Phần đậu xanh còn lại 100g á, thì tùy mình thích ha. Diễm á, thì Diễm cho hết vào đây luôn và Diễm trộn lên. Nếu mà mình muốn ăn liền ngay bây giờ cũng được thì mình ăn liền. Còn nếu mà mình muốn cho cái hạt xôi của mình nó dẻo mềm lâu hơn á, để sang ngày hôm sau và mình bảo quản bị được lâu, cái nếp nó lâu bị thiêu á, thì mình sẽ mang mình đi hấp lại. Thì Diễm thấy nhiều cách là hay chừa lại một phần đậu xanh còn lại để lúc mà hấp xong á, thì mình cho thêm vô. Nhưng mà Diễm cho hết luôn, tại vì Diễm thích cho cái đậu nó chín kỹ đó. Đó, mình thấy nó tơi ra như vậy và bây giờ mình ăn được liền rồi ha. Nhưng mà như Diễm nói á, Diễm muốn để sang ngày hôm sau, vì vậy Diễm sẽ đi hấp thêm một lần nữa. Thì mình giữ cái tờ giấy hồi nãy mình đã hấp rồi, mình hấp lại lần nữa cũng không sao hết. Mình rải xôi vô cái xửng hấp cho thiệt là đều. Mình dùng cái ngón tay của mình á, mình tạo những cái lỗ trống nhỏ như vậy nè, cho hơi nước nó tỏ đều ra. Và mình bắt lên bếp mình hấp lại. Thì nước thiệt là sôi á, mình để lên mình hấp trong vòng 10 phút nữa là Diễm thấy là đã được rồi. Tại vì trong xôi của mình có nước cốt dừa, vì vậy mình làm kỹ tí xíu á, thì ví dụ như nhà mình có đám giỗ hay là có khách mà mình muốn làm trước á, thì mình làm như vậy rất là tiện. Xôi sau khi mà hấp xong lần thứ hai thì mình cũng lấy đũa mình đánh cho nó tơi ra và cho nó nguội. Sau khi nó nguội bớt thì mình cũng dò ra cho nó tơi thiệt là nguội, mình mới cất vô hộp, mình đậy kín á, thì mình để sang ngày hôm sau ăn vẫn ngon. Đó, cái này Diễm làm xong mới có 30 phút mà hạt xôi nó đã tơi ra như vậy rồi nè. Xôi giò ngon á, là cái hạt xôi nó tơi, nó không có bị dính cục lại với nhau. Cái màu vàng nhạt á, của đậu xanh nè, thơm nè, và cái vị béo của nước cốt dừa. Tại Diễm là người miền Nam á, nên Diễm rất là thích cái vị nước cốt dừa. Xôi giò này á, thì tùy mình thích á, mình có thể ăn chung với cơm rượu, mình có thể ăn chung với giò chả. Cái nào Diễm thấy cũng ngon hết. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món xôi giò này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.